Rồi chúng ta thử ha. Đây có thể chép nhanh chậm tùy theo ý hết chúng ta. Đây mình đang chỉnh cho nó chép chậm nè, chậm nè. Không, đó là chép chậm ha, chậm này ha. Đấy, chép nhanh lên nè. Đấy, chép nhanh theo ý muốn ha. Phải kêu kiến hàng mới hàng được nha. Đây. Rồi test máy này. Rồi xin chào anh em nhé. Mình sẽ ra mắt cái sản phẩm này, cái bo mạch này với giá rất là phải chăng. Đấy cho anh em về lúc trước. Nếu anh em thì muốn chế sung thì phải đem máy, còn bây giờ chúng ta không cần đem máy nữa. Chúng ta có thể tự về chúng ta lắp vào làm ta xài thôi. Đây, tích sung này. Đấy, đường hè rất là mạnh này. Chép rất là lẹ. Cái bộ này chúng ta thấy kẹp vào rùa hàng nha, là biến máy của chúng ta là thành máy hàng rùa hàng tích luôn ha. Đấy. Thấy chưa? Đây. Mình cùi bắp thôi, dính rồi.
kêu vậy ha. Đây. Rồi xin chào anh em nhé. Số quát để diễn này. Tay cò mình vẫn giữ nha.